Xin chào cả nhà, thì hôm nay mình cho cả nhà xem cái mặt bông siêu bông Sài Gòn ha. Bông bự hai lớp. Thì cô bác anh chị nào thích thì mình có cây giống ha. Cây giống thì mình nuôi cũng khoảng là hai mùa. Nên là cây nó muốn liền cốt luôn rồi. Thì cái gốc bằng ngón tay ha. Ngón tay út á. Cao khoảng là 2 gang ăn lên. Thì cũng có nụ chơi Tết luôn. Anh em nào mà muốn chơi thì lặt lá chơi, còn không ấy cứ cắt lấy bo đóng đó, chừa lại 1-2 mắt lá cho nó thở là nó sống bình thường ha. Đó, cái mặt bông quá dữ luôn đó. Thì này mới ghép nè cả nhà đó. Thì cô bác anh chị đem về lấy đóng vô cái cây bự của mình là ok đó, là cây mình có cây ghép nè, cũng siêu bông Sài Gòn luôn nè. Là cái nút nụ nó làm ghê lắm, mới ghép mà nút nụ nó lên nè, nhánh nào cũng lên nút nụ hết. Rồi mới cũng mắc cắt, mới cắt đôn lại là lấy bo đó ghép cây khác á, cắt rút cho nó tròn lại. Nút nụ hà luôn nè, siêu bông Sài Gòn rất là mạnh cả nhà. Nè, đóng vô cây nè, bo nè, lớn cho bá luôn, thả luôn nè, thả nhưng mình cũng cắt rút cho nó tròn lại. Thì có ba anh chị nào thích thì chơi siêu bông Sài Gòn ha, bông bự cho bá luôn, bự hơn dạo Thủ Đức nữa. Nói chung tính ra siêu bông Sài Gòn nó bự dạng như dám bự nhất luôn á cả nhà. Nè, cây này thì 3 mùa liền cốt nè, cái cốt bằng ngón tay luôn nè. Nụ này đóng cứng ngắt đó. Thì cô bác anh chị là trồng cái cây phôi á, mình trồng ít chất trồng thôi đó, là cây nó khỏe khỏe xong rồi đóng vô là nụ ơi, khỏi nói cái cây này năm nay dữ dằn, 3 mùa thì nó quá dữ rồi. Còn đây là cây này ghép vô cây tứ quý có đúng mùa nè, đúng mùa mà coi bông nè, nụ thì khỏi nói nè. Mặt bông ha, mặt bông mà nó bị quéo lại nè. Mặt bông quá dữ luôn đó. Coi nè, nó trổ xong nó quéo lại luôn nè đó, mặt bông quá dữ. Bông bự chào bá luôn, nụ thì khỏi chê luôn đó. Thì ở đây mình có cái giống siêu bông Sài Gòn ha đó, thì của ba anh chị thích thì lấy về chơi. Thì cây ghép 2 mùa, gốc thì nó bằng ngón tay, cao khoảng là 2 gang, 2 gang ăn lên luôn á. Thì cô bác anh chị thích thì lấy chơi ha. Tại đây mình làm cũng mọi thứ mới vậy đó, nhiều giống, đa dạng giống luôn. Hà luôn nè, hà giống luôn, để một cái khu là mỗi khu mỗi giống khác nhau á. Còn cây này mới ghép luôn nè, mới ghép là xiết nước nha, ngưng tưới phân, ngưng tưới nước là tự động à. Cái cây này là mình đóng siêu bông Sài Gòn luôn nè, vô cây tứ quý, cây mà cỡ này cũng 2 mấy quành nè. Xin chào cả nhà, chúc cả nhà vui vẻ ha, cả nhà xem nhớ chia sẻ.